Nên hôm nay tôi vào viên sống của chúng ta ngày hôm nay, tôi sẽ mở ra và bắt đầu hâm nóng một ổ bánh mì để ăn nha. Hâm nóng bằng lò vi sóng thì chắc nó sẽ giòn và thơm lắm đó. Nhấn nút và chờ đợi thôi.